bạn đang lắng nghe podcast Nhật ký ban công của Minh Tú, một dự án mà Minh Tú chọn để khởi đầu năm 2023. Các bạn thân mến, chúng ta đã cùng nhau đi qua 4 tập của Nhật ký ban công. Đó cũng chính là những cái nỗi niềm, những cái tâm sự mà Minh Tú để trong lòng. Và cuối cùng thì cũng có dịp để chia sẻ cùng với các bạn. Và một lời cảm ơn chân thành đến với tất cả các bạn đã dành một cái tình cảm rất là đặc biệt, đóng góp và chia sẻ đối với dự án này của Minh Tú. Trong phần 2 thì Minh Tú cùng với các vị khách mời sẽ mang đến những cái câu chuyện, những cái góc nhìn nó sâu rộng hơn, những cái vấn đề mà rất là nhiều bạn trẻ về cả bản thân của Minh Tú cực kỳ quan tâm luôn. Đến với một cái tập rất là đặc biệt cho một ngày 8 tháng 3, Minh Tú muốn chia sẻ với các bạn một cái nhìn nó sâu rộng hơn và đa chiều hơn về phụ nữ. Và ngày hôm nay đồng hành cùng với Minh Tú là một vị khách mời cực kỳ quan trọng. Đó chính là một người chị, một người mà Minh Tú mỗi lần nhìn, ngày xưa khi mà mình nhìn tới thì mình cảm thấy là tại sao mà chị ấy giỏi quá. Xong rồi khi mà mình được tiếp cận gần hơn á, thì ngoài cái giỏi đó ra mình cảm thấy được cái năng lực và cái sự cầu tiến trong sự nghiệp cũng như trong cuộc sống của chị ấy á, truyền tải cho Minh Tú rất là nhiều năng lượng tích cực. Đó chính là doanh nhân thạc sĩ Phạm Kim Dung. Nghe Minh Tú khen chị Dung mà chị Dung thấy ngại á, vì thiệt sự là bản thân chị Dung cũng là một người rất là hâm mộ Minh Tú, hâm mộ những cái nỗ lực trong sự nghiệp của Tú. Và thiệt sự là càng ngày thấy Minh Tú càng đẹp. Chị với anh Nam cũng hay khen, và đặc biệt là anh Nam cũng hay nói Minh Tú thực sự rất là dễ thương, rất năng lượng và rất là phấn đấu, rất là nỗ lực trong sự nghiệp của mình á. Ngày 8 tháng 3 hai chị em mình khen nhau cũng thấy vui ha. Dạ đúng rồi. Em rất là cảm ơn chị Dung đã dành thời gian để tham gia cùng với em trong cái dự án này. Em cũng biết là chị rất là bận rộn, chị cũng có nhiều lịch trình công việc riêng mà em rất là trân trọng, bởi vì chị cũng sắp xếp cái thời gian để đồng hành cùng với em. Hồi nãy em còn nghe chị nói là chị phải sắp xếp cái lịch, hồi sáng này chị bận để thi tiến sĩ. Thì khi mà em nghe thì em cảm thấy là wow, em nghĩ là cái điểm dừng thạc sĩ là nó đã là rất là dữ dội cho với con đường sự nghiệp cũng như là những cái gì mà chị đã cống hiến. Nhưng mà chị không ngừng ở đó. Thì em muốn hỏi là cái động lực nào mà giúp chị tiếp tục phải đạt đến cái con đường học tiến sĩ? Chị đang hoàn tất các cái phần để mà trao đổi với các thầy hướng dẫn để mà bắt đầu vô cái luận án nghiên cứu. Thì thật ra là để mà từ lúc mình bắt đầu đặt cái nền móng cho đến lúc mình được cái học vị đó thì nó không phải cỡ một người bình thường có thời gian là sẽ phải cỡ 6-7 năm. Còn chị là chị không biết sẽ bao nhiêu năm, nhưng mà chị sẽ cố gắng thời gian ngắn nhất thì nó sẽ còn lâu lắm. Đó thì cái mục tiêu mà để cái việc mà để muốn mình trở thành một cái người có cái học vị này thì từ thời chị còn đi học cơ. Từ thời chị còn nhỏ là chị nghĩ trong lòng là chị sẽ phải học đến cái vị trí đó. Nó xuất phát từ cái việc là bởi vì gia đình chị quá nghèo. Thiệt sự là rất rất nghèo. Có những lúc là thật sự là đến lúc mà chị học cỡ lớp 11, 12 mà khi nhà chị cần đến 500 đồng để mua nước tương ăn cơm còn không có đó. Đó, ý là cái thời điểm nó cũng không quá xa, nhưng mà nó như vậy. Cho nên là trong cái suy nghĩ của chị là gia đình mình không có thế lực, không có một cái sự quen biết nào ở giữa cái thành phố này. Cha mẹ lại nghèo, rồi cha lại chết sớm, rồi mấy anh chị lại đông á, giống như một cái gia đình mà chị cảm giác nó khá là nheo nhóc á. Thì cái con đường nào để mình thay đổi cái cuộc sống này, nó chỉ có con đường là mình phải học thôi. Và chị cảm giác là cái đó nó mới giải quyết được cái căn cơ của vấn đề gia đình chị. Tất nhiên là cho đến bây giờ thì khi chị có một cái may mắn là khi mình học xong đại học rồi thì mình chưa học xong đại học là đã bắt đầu đi kiếm tiền. Thì cái công việc nó cứ tiếp tục. Và khi chị học thạc sĩ thì chị cũng đã có một cái sự nghiệp cơ bản rồi. Thì chị mới quay lại chị học tiếp, bởi vì mình không thể nào mà mình học xong đại học cái mình đi học thạc sĩ liền, cái mình làm tiến sĩ liền, vì cái thời gian và cái mưu sinh nó không cho phép cái việc đó. Đó, cho nên là đến bây giờ thì giống như nó cũng trễ hơn so với cái kế hoạch của chị thời chị còn nhỏ. Nhưng mà thôi thì nó vẫn là cái mà cuối cùng mình cũng, những điều mình mong đợi mình cũng sẽ làm được. Và ngoài ra là chị cũng hơi có nhiều con, cho nên là
Chị với anh Nam nói đùa á là mình phải làm tiến sĩ để mình hù tụi nó, để bắt tụi nó phải học. Thì chị với anh Nam cũng đang làm song song cái việc này. Lúc mà chị bắt đầu chị học á, chị có bị do dự, chị có nghĩ đó là thời điểm muộn không? Không, chị không hề do dự. Thật ra thời điểm đó cuộc đời của chị nó cũng có nhiều cái biến cố lớn. Và thiệt sự là chị là người rất là ham học và chị rất là thích đi học. Giống như bây giờ được tới lớp ngồi học, chị cảm thấy nó hạnh phúc vô cùng luôn á, cảm thấy rất là thích á. Đó cho nên là chị nghĩ là thời điểm đó thì cũng gia đình chị rồi nhiều người cũng nói rằng là có thời gian để học không, có thời gian để làm không á, nó sẽ rất là mất thời gian. Nhưng mà bản thân chị nói thì mình học thì mình cứ học thôi, không được điểm cao hoặc là không được bằng tốt thì cũng sẽ bằng bình thường, miễn sao là mình học với những cái sự đam mê, với cái mong muốn của mình thì mình học thôi. Và anh Nam thì là người rất là động viên chị học. Anh Nam rất là muốn chị muốn làm gì cứ làm á, cho đúng cái mong muốn của chị. May mắn là được như vậy. Khi mà em nghe chị chia sẻ thì em cũng cảm thấy em được truyền một cái năng lượng tốt. Em cũng năm nay em 32 tuổi. Em đã từ bỏ con đường học đại học. Có nghĩa em học tới năm thứ 2 thôi là em lại vì cuộc sống mưu sinh và cái nghề em chọn nên em theo đuổi nó. Nhưng bắt đầu khoảng 1 năm đổ lại đây á, thì em có suy nghĩ rất là nhiều về cái việc quay trở lại tốt nghiệp, bằng tốt nghiệp của mình, và có thể là học xa hơn hoặc học thêm những cái ngành khác. Nhưng mà em hay bị do dự là nó có bị muộn quá hay không, mình còn đủ tuổi để tiếp thu thêm những cái kiến thức mà nó sâu rộng quá hay không. Nhưng mà ngồi với chị ở đây thì em cảm thấy là chị làm được một cái nhân chứng sống trước mặt mình, thì chắc chắn là mình cũng sẽ có cố gắng để mình có thể đạt được cái điều đó. Thật ra mình học những cái mình học, mình sẽ chọn cái ngành mà mình đã có trải nghiệm. Ví dụ như chị giờ chị học về quản trị kinh doanh, hay là học về kinh tế thương mại, hay là kinh tế luật đi, thì nó là những thứ mà chị đã nắm rồi. Và cái mình học thạc sĩ hay là mình làm luận án thì nó sẽ liên quan tới những thứ mà mình am hiểu nhiều nhất, thì nó không có khó khăn đâu. Có khi là nó tạo cho mình được cái cơ hội để mình chia sẻ những kiến thức mình đã có với bạn học xung quanh nữa. Và những bạn học xung quanh cũng đều là những người đã lớn, những anh chị đã đi làm, cho nên là cùng nhau chia sẻ kinh nghiệm nó thú vị lắm. Và mình còn thêm những cái mối quan hệ trong lớp học, nó là những cái, ví dụ như giờ em gặp lại bạn đi học đi, em thấy rất là vui. Đó là những mối quan hệ không tính toán, không có những cái câu chuyện về mặt hơn thua trong đó. Gặp lại bạn học vẫn thấy ký ức hồn nhiên như thuở nào á, và bạn học nó vẫn rất là vui. Thì bây giờ ở bạn học, ở cái lớp khi mà mình đã lớn rồi á, nó vừa vui của cái không khí bạn học, mà vừa được chia sẻ kinh nghiệm, vừa được tạo thêm cái cơ hội làm ăn á, là nó vô cùng thú vị. Cho nên là Tú đi học đi, Tú cũng hãy nên làm thạc sĩ, rồi nếu có thời gian hoặc làm luôn tiến sĩ đi. Giờ nó có những ngành như là văn hóa học nè, hay là những ngành về nghệ thuật nó cũng có, thì nó sẽ rất là phù hợp luôn á. Dạ, em sẽ cố gắng thực hiện cái điều đó. Vậy là điều đầu tiên chúng ta rút ra được là học thì không bao giờ là muộn, và cả cuộc đời này thì chúng ta hãy học nữa, học mãi đến khi nào mà chúng ta không còn tồn tại nữa thôi, để kiến thức của chúng ta đủ rộng, đủ sâu để chúng ta có thể gặp nhiều người và chia sẻ nhiều cái kinh nghiệm, trải nghiệm sống của chúng ta. Chị thì là một danh xưng là bà trùm hoa hậu, tổ chức rất là nhiều những cuộc thi lớn, đã từng chất vấn rất là nhiều cô gái tại đêm chung kết. Thì ngày hôm nay em xin phép được đặt một câu hỏi cho chị. Theo chị thì chị nghĩ như thế nào về vị thế của người phụ nữ trong xã hội hiện nay? Đối với chị thì bởi vì giống như Tú á, chị với Tú cùng là những người vất vả mưu sinh từ nhỏ. Mình tự mình mưu sinh, tự mình phấn đấu để mình tồn tại. Mình cũng có những người đàn ông xung quanh, nhưng mà đối với mình thì người đàn ông đó sẽ là những người chia sẻ, sẽ là những người yêu thương, cùng mình tạo dựng cái sự nghiệp với nhau, chứ không phải là mình sẽ dựa dẫm vào người đó. Cho nên là chị nghĩ là chắc Tú cũng như chị sẽ đều thấy là cái vị thế của người phụ nữ và người đàn ông, chúng ta sẽ phải sòng phẳng với nhau về mọi thứ. Mình cần được tôn trọng, mình tôn trọng họ, và không ai phải bị giống như là sẽ không có chiếu trên hay là chiếu dưới trong cái câu chuyện mối quan hệ giữa người phụ nữ và người đàn ông trong xã hội. Và trong gia đình cũng như vậy. Mình sẽ có những lúc mình sẽ cũng phải mạnh mẽ, để mình cũng phải hỗ trợ cho người đàn ông của chính mình. Bởi vì đừng nghĩ rằng là người đàn ông là hổ báo hay là cây tùng cây bách như người ta nghĩ. Đôi lúc họ cũng rất yếu đuối, và đôi lúc họ cũng sẽ rất cần nương tựa vào chúng ta về mặt tinh thần.
Và chúng ta thì có thể là người ta sẽ nghĩ là người phụ nữ lúc nào cũng yếu đuối, nhưng thật ra cái sức chịu đựng và cái khả năng nhẫn nhịn cũng như là cái điều mà nỗ lực để tồn tại, nỗ lực để vượt qua những cái giai đoạn khó khăn, thì người phụ nữ đôi khi họ không thể hiện họ mạnh mẽ, nhưng cái sự chịu đựng, cái sự nhẫn nại đó đôi khi nó rất mạnh mẽ. Và chị nghĩ là cái vị thế của người đàn ông và người phụ nữ nó luôn luôn cân bằng với nhau trong mọi cái khía cạnh của cái đời sống hiện nay. Chị nghĩ rằng là họ cũng không bao giờ mong đợi họ tìm một người phụ nữ mà lúc nào họ cũng sẽ phải giống như là cưu mang hết hoài như vậy á. Đôi lúc chúng ta sẽ yếu đuối để được yêu thương, nhưng mà đôi lúc chúng ta cũng sẽ mạnh mẽ để yêu thương lại họ. Chị nghĩ là như vậy là công bằng, là hợp lý. Chị là một người mà em thấy là rất là thành công ở trong sự nghiệp. Chị ổn định về tài chính, có một cái công ty quản lý rất là nhiều những cô gái trẻ tài năng. Chị lại tiếp tục học thạc sĩ, tiến sĩ và chinh phục cái con đường ước mơ của mình. Và đặc biệt là chị có một cái gia đình rất là hạnh phúc. Thì theo chị như vậy thì chị có thành công không? Chị thì là một cái người luôn đặt ra nhiều cái tham vọng tích cực. Đó là chị sẽ nỗ lực làm sao để chị đạt được những cái mong muốn của chị. Nhưng trên cái con đường đi đó, chị sẽ luôn làm cho mọi thứ xung quanh chị nó sẽ tươi đẹp hơn. Và đặc biệt là chị không làm ảnh hưởng tới bất kỳ một người nào. Còn có thành công hay không thì chị nghĩ là không bao nhiêu là đủ á Tú. Có những người họ đã có rất là nhiều tiền, họ có rất là nhiều mọi thứ về vật chất, về gia đình, con cái, nhưng mà họ vẫn cảm thấy là họ vẫn chưa thành công. Còn chị thì chị cũng không xác định là thành công nó sẽ ở đâu để gọi là thành công, mà điều quan trọng là dẫu cho mình có thành công như thế nào đi nữa, mình có mạnh mẽ như thế nào đi nữa, thì mình vẫn là một người phụ nữ, và cái đích đến của mình cuối cùng sẽ là một cái gia đình bình yên. Các con nó lớn lên, nó thành công hay là nó được khỏe mạnh, người chồng về đến nhà thấy mình được bình yên trong cái gia đình của chính mình, không còn muốn kiếm thêm một cái bến đỗ nào khác, nghĩa là mình đã thành công về mặt gia đình. Ở công ty mình có thể trả lương đúng ngày cho tất cả các nhân viên, mình có thể tạo cho họ cảm thấy là họ bình yên khi họ ở với mình, để có thể họ sẽ có thể lo thêm cho cái gia đình của họ, thì như thế là về mặt điều hành công việc nó là thành công. Là một người phụ nữ thì ai cũng mong muốn mình sẽ được tươi trẻ, được xinh đẹp, thì mình giữ được cái ngoại hình của mình, để chồng mình không có nhìn thấy ngao ngán là sao em tệ quá, ví dụ vậy. Thì về mặt khía cạnh người phụ nữ thì mình cũng thấy ok, như vậy là thành công. Thì nói như vậy nghĩa là bản thân chị cảm thấy là chị không đặt quá nhiều cái chữ thành công là ở đâu, nhưng mà ở mỗi giai đoạn chị nghĩ là mình thành công ở giai đoạn này như vậy là đủ. Giai đoạn kế tiếp mình sẽ đặt những mục tiêu kế tiếp, và những mục tiêu chị đặt thì nó sẽ có lúc ngắn, có lúc dài. Những cái ngắn thì nó sẽ là 1 năm, 2 năm. Dài thì có thể là chị sẽ nghĩ tới 5 năm nữa, 10 năm nữa chị sẽ ở đâu. Đó, thì khi mình đạt được từng thứ như vậy thì mình sẽ thấy vô cùng thoải mái với cái mục tiêu của mình đặt ra. Thì tóm lại là ok, mình thành công trong cái suy nghĩ của mình. Với nhiều người là Dung còn rất nhỏ bé, với nhiều người khác thì thấy bình thường, nhưng mà đối với mình hãy nghĩ như vậy để mình đừng bị căng thẳng với chính mình đó. Đó, chị nghĩ vậy. Ở xã hội xưa thì người phụ nữ thường sẽ được đặt vào một cái quy chuẩn của xã hội, đó là phải công dung ngôn hạnh, tam đồng tứ đức. Xã hội hiện đại ngày nay thì sẽ không còn những cái đó nữa, nhưng mà đâu đó những cái thành công của người khác á, ví dụ như là phụ nữ thì sẽ phải tự lập trong sự nghiệp nè, vừa phải chăm lo gia đình nè, vừa phải luôn xinh đẹp nè, phải có một cái sức khỏe dẻo dai nè, phải chăm chồng mà phải dạy con tốt nữa. Thì không phải ai cũng có thể trở thành một cái phiên bản phi thường như vậy. Đôi lúc á, nó trở thành một cái áp lực cho bản thân của người phụ nữ. Giống như em có áp lực. Thì chị nghĩ sao về cái vấn đề này? Chị thì chị thấy bình thường. Vì á, là trước đây á, thì có một vài báo chí cũng phỏng vấn chị là làm sao để chị có thể vừa chu toàn công việc, vừa chu toàn gia đình. Thì chị có nói một cái câu là cái người phụ nữ mà để
chăm lo toàn bộ công việc gia đình đó là không nhất thiết họ phải tự tay làm hết mọi chuyện, mà họ sẽ biết cách sắp xếp cho mọi chuyện đi theo cái quỹ đạo mà mình đặt ra. Ví dụ như chị cố gắng chị làm để có nhiều tiền hơn, để chị có thể là có những người giúp chị trong cái việc gia đình. Ví dụ như nấu ăn là sẽ có một cái chị sẽ luôn nấu ăn cho gia đình. Thì bữa sáng chị vẫn được ăn sáng với gia đình tại nhà. Cũng đủ đầy đủ món, hôm thì bún bò, hôm thì phở, hôm thì bánh cuốn, vân vân. Tất cả những món mà mình thích ăn thì mình đều có thể tự ăn tại nhà. Buổi trưa thì chị cũng nấu ăn cho cả gia đình và cơm được mang tới công ty hoặc là tụi chị về nhà. Buổi tối thì cũng như vậy. Đó, rồi trong cái việc mà mua sắm đồ đạc cho mình hay là đi sắm đồ cho con thì chị cũng không phải tự đi. Chị sẽ liệt kê ra là chị cần mua những gì thì cái phòng kế toán của công ty, cái phòng mua sắm của công ty họ sẽ làm giúp luôn chị cái việc đó với những cái giá rất là tốt, bởi vì họ là những người chuyên đi mua sắm rồi. Đó, rồi cái công việc mà ở công ty thì chị cũng sẽ làm sao để chị sử dụng các cái bạn nhân viên công ty cho nó thật hiệu quả ở từng bộ phận. Thì suy cho cùng chị cũng không phải tự tay làm hết tất cả mọi chuyện, mà chị sẽ có những người họ giúp đỡ chị để chị vẫn hoàn thành cái công việc của một người phụ nữ của gia đình, vẫn hoàn thành cái việc của công ty, và chị vẫn có một cái thời gian thoải mái cho mình trong cái việc giao tiếp với xã hội, giao tiếp với mọi người, và giao tiếp với chính gia đình của mình nữa. Tối chị về nhà thì chị vẫn chơi với các con, có thời gian chơi với các con trong lúc mọi người đang làm chính những cái công việc của mình, hay là tối chị vẫn có thời gian để chia sẻ với chồng chị, vân vân. Đó, thì chị nghĩ là mình sẽ không nhất thiết phải làm hết mọi chuyện đâu, cho nên là Tú đừng áp lực. Lấy chồng cũng vẫn ok thôi, không sao cả. Thật ra thì em có rất là nhiều thắc mắc mỗi khi mà em gặp chị tại sự kiện do chính chị tổ chức. Tại vì em thấy như thế này nè, chị là một người không chỉ quản lý một cái công ty giải trí Sen Vàng không, mà bên cạnh đó em còn biết là chị còn đầu tư và quản lý những cái công ty khác. Chị lại có những cái dự án thiện nguyện và làm nó và duy trì nó rất là lâu dài. Chị không chỉ có gia đình mà chị còn quản lý một cái gia đình rất là lớn, mà con gái quản lý một người là rất là mệt rồi. Chị quản lý hàng chục người, mà mỗi một người talent của chị á, chị đều có một cái định hướng rất là rõ ràng cho họ và họ phát triển theo một cách rất là bền vững. Chị là một người mà em cảm thấy đóng góp cho nền sắc đẹp Việt Nam, cho mọi người trên thế giới thấy được là người phụ nữ Việt Nam hiện đại, văn minh, giàu lòng nhân ái. Rồi mỗi lần mà em gặp chị ở sự kiện á, thường á, với một cái lượng công việc nhiều như vậy á, thì em sẽ nghĩ là chắc là chị sẽ không có xuất hiện trên sân khấu đâu, tại vì chị sẽ bận rộn cái này cái kia. Nhưng lần nào em cũng cảm thấy chị xuất hiện trên sân khấu và rất là đẹp. Chị cũng có quỹ thời gian giống như em, cũng như tất cả mọi người, 24 tiếng. Thì chị sẽ phân bổ cái quỹ thời gian đó như thế nào để đủ chăm sóc sắc đẹp cho mình, đủ cho bản thân của mình và vẫn đủ cho công việc của mình. Đúng là chị cũng giống như chị sẽ không có, chị cũng bị thiệt thòi một số chuyện. Ví dụ như là chị sẽ không có thời gian đi shopping với bạn bè, chị không có thời gian đi du lịch một mình với những người bạn của chị không có thời gian uống cà phê với mọi người nữa. Đó, ý là tất cả thời gian chị dành cho gia đình và công việc. Thì có thể là chị cũng không biết là cái giờ chị thức dậy như vậy đã sớm hơn mọi người chưa. Chị sẽ thức dậy lúc 6 giờ kém hoặc là 6 giờ. Sau đó là chị sẽ làm mọi chuyện thật nhanh để chị tập yoga với cô giáo. Cô giáo thì sẽ tới nhà để tập với chị. Sau đó là khoảng 7 giờ 15 chị cũng sẽ tắm gội thiệt là nhanh. Nói chung chị làm cái gì cũng rất nhanh. Rồi chị trong lúc con chị ăn sáng uống sữa thì chị cũng ăn sáng nhanh. Rồi chị sẽ đưa hai em bé đi học cùng với lại cô Vú. Xong là chị sẽ về thẳng công ty. Tại vì cái may mắn của chị là công ty với ở nhà nó quá gần nhau, và đó là cái sự lựa chọn của chị. Chị ở gần, khi mà chị chọn ở công ty ở đó thì chị cũng mua một cái nhà ở gần đó và chị đi bộ có 2 phút thôi. Đó, chị tiết kiệm hơn mọi người một ngày tới 2 tiếng đồng hồ di chuyển, cho nên là cũng có một cái lợi thế. Rồi sau đó là chị sẽ giải quyết công việc ở công ty, rồi chị ăn trưa tại công ty. Chiều thì công việc nó cứ như vậy, có đi họp thì sẽ đi họp hành, rồi tối thì chị về nhà chơi với con,
rồi chơi với chồng. Sau đó là có giải quyết công việc gì thì sẽ giải quyết tiếp, rồi chị thường sẽ đi ngủ lúc tầm 12 giờ hoặc là 12 giờ rưỡi. Đó thì có thể là chị sẽ ngủ ít hơn mọi người một chút. Trung bình một ngày chị ngủ khoảng tầm 5 tiếng, 5 tiếng rưỡi hoặc là 6 tiếng nếu mà lúc nào thong thả lắm. Thì hiện nay chị thấy là cái các cái group Zalo rồi các cái group chat đồ này kia, công việc nó cũng làm mình tiết kiệm thời gian hơn. Ví dụ như chị là trên xe hơi chị sẽ không bao giờ ngồi không hết, mà lúc chị ngồi trên xe sẽ là lúc chị giao việc, chị gọi kiểm tra công việc, chị đọc các báo cáo hoặc là chị review lại hết mọi thứ. Nhân viên chị là hay nói sợ chị Dung leo lên xe ngồi lắm, là chị Dung sẽ bắt đầu điểm danh từng thứ một á. Đó thì chị thấy là chị khá là tiết kiệm thời gian như vậy. Với bên cạnh đó thì chị nghĩ là chị có một người chồng cũng hơi tuyệt vời. Anh Nam thì gần như là rất là, anh Nam giống như một người rất là thương yêu vợ con á. Ảnh cũng dành hết tâm sức của ảnh cho công việc và vợ con thôi. Ảnh cũng không có một cái không có những cái hoạt động nào thêm cá nhân á. Đó, đi đâu thì cũng muốn là đi với vợ con, cho nên là những lúc mà thật ra chị được anh Nam gánh một cái phần công việc rất lớn, đó là toàn bộ cái công việc sản xuất của công ty là anh Nam làm hết. Cho nên là như em thấy đó, chị tới sự kiện chỉ là chị lo đẹp thôi, còn mọi thứ là anh Nam làm hết rồi. Đâu em thấy là chị điều hành là tới ai lên rồi ai phát biểu rồi vận hành, em thấy rất là rõ tại em ngồi với chị rất là gần. Lúc Đôi nào khi chị chị cũng cầm điện thoại ra, khi mà đèn vừa tắt là chị sẽ nhắn tin lên chưa, con bé lên chưa, hoặc là như thế nào, tới ai, chị loa bộ không, đàm hoặc là em. chị có những sự điều chỉnh nào đó cho nó phù hợp, nhưng mà để làm được điều đó thì chị cũng sẽ xin ý kiến anh Nam là giờ em muốn đổi cái người này sang người này hay gì này kia đó, thì thường là chị với anh Nam sẽ có những cái bàn bạc rất là nhanh. Lúc mà mình làm kịch bản hoặc lúc mình tổng duyệt á, mình thấy như vậy là hợp lý, nhưng khi lên cái sân khấu thật á thì mình lại thấy như kia hợp lý hơn này kia, thì chị với anh Nam cũng có trao đổi, và thường là em thấy chị nhắn tin này kia là chị sẽ nhắn với anh Nam để nói anh Nam là chị muốn đổi như này như kia, anh Nam đồng ý thì đổi vậy đó. Em cảm thấy lúc đó là cái sự quan sát của chị á nó rất là nhanh, Chính và xác. nó ở mọi nơi, nó không chỉ sân khấu mà em thấy chị quan sát mọi nơi luôn, là từ ở dưới ánh sáng âm thanh rồi khách mời tới ai là em thấy con mắt chị nó liên tục vì nè. Chính xác, là đến khúc đó chị giống như một trợ lý của anh Nam á. Ý là chị thiệt sự là đúng là chị cũng không có thể, chị rất là thích enjoy cái show, chị rất là thích coi show, chị rất thích ngồi coi nghe hát rồi này kia, nhưng mà khi đó chị cảm giác là giống như là chị cần trở thành một assistant của anh Nam trong một số việc. Ví dụ như vì mình có ở trong nghề lâu á, và thêm là mình có quyền quyết định nữa, cho nên đôi khi có những thứ mà giờ chót thì chị sẽ nói với anh Nam là em thấy như thế này, thêm như thế này, hoặc là đổi như thế này, anh thấy được hay không. Nếu mà anh Nam ok là thay đổi, thì vì chị nghĩ là trong show là cái người đạo diễn họ quá tập trung ở sân khấu đi, họ giống như lúc đó là mọi giác quan của họ căng lên như sợi dây đàn rồi, giống như cái người cầu thủ khi ra sân đá bóng vậy đó. Thì chị nghĩ là nếu mà có một trợ lý tốt lúc đó sẽ ok, và thường là khi diễn ra show là chị sẽ trở thành trợ lý của anh Nam để quan sát xung quanh. Hồi xưa khi mà em chỉ biết chị qua các báo đài thì em có một cái sự tôn trọng, nhưng mà khi em làm việc chung với chị, có cơ hội ở gần chị hơn để em thấy, thì em có một cái sự ngưỡng mộ, và em tìm hiểu ra được là lý do vì sao mà người ta có thể thành công đến như vậy. Bởi vì cái sự mà chị rất là chu toàn, cố gắng tốt nhất trong khả năng của mình để có thể chu toàn hết tất cả công việc của mình, và kể cả những cộng sự làm chung với mình, và có một cái trách nhiệm đối với cái dự án mình làm ra, đối với đối tác mà mình hợp tác. Đó là cái mà em thấy rất là rõ. Vậy thì có bao giờ chị bị áp lực không? Áp lực chứ, chị cũng bị áp lực. Ví dụ như cái việc bề nổi mà mọi người nhìn thấy á, là chị quản lý quá nhiều các cô Hoa Á hậu, thật sự rất áp lực. Bởi vì con không phải con mình, con của người ta, rồi mình bắt nó phải thế này, mình bắt nó phải thế kia. Có những em thì các em sẽ hiểu rằng là chị Dung muốn làm như vậy là tốt cho mình, chị Dung muốn mình khoan yêu đã, chị Dung muốn mình chỉnh chu trong cái việc nọ việc kia, chị Dung muốn mình ngủ sớm hơn để dậy sớm hơn, rồi chị Dung muốn mình make up kiểu này kiểu kia. Thật ra nhiều bạn sẽ cảm thấy tại sao phải như vậy, tại sao phải thế nọ thế kia. Nhưng mà
chị sẽ giống như kiểu kiên trì với các bạn, chị đấu tranh với các bạn theo kiểu là có những điều chị sẽ thỏa hiệp nếu như để cho các bạn ờ, cảm giác được nhẹ nhàng hơn, được thể hiện là mình, cá tính của mình. Và trong những cái ca đó chị biết sẽ có những ca chắc chắn sẽ bị thất bại, chắc chắn các bạn sẽ bị mình hay gọi là bị chửi đó ở trên mạng xã hội á, hay là bị không đồng tình á, nhưng mà chị vẫn cho các bạn cái việc đó để các bạn hiểu rằng là đó, em đã sai đó. Và chị không có cần phải, nó giống như một cái bài học thực sự. Khi mà chị nói em không được làm cái này nha, em không được làm cái kia nha, sẽ nhiều bạn không đồng ý. Nhiều bạn nói là không, em phải làm vì em thấy nó mới là cá tính của em, nó mới là như vậy như kia. Khi mà chị thuyết phục không được á, thì chị sẽ cân nhắc từng tình huống. Có những tình huống chị sẽ cương quyết không đồng thuận với các bạn, chị sẽ cương quyết phát xít vô. Chị nói không được, nếu mà em làm cái này, em sẽ tự chịu trách nhiệm về cái việc này, và công ty sẽ không chịu trách nhiệm, chị sẽ không chịu trách nhiệm. Thì lúc đó các bạn buộc sẽ phải theo chị. Nhưng có những ca mà chị thấy nếu như mà mấy bạn cương quyết làm cái này, các bạn có thể sẽ bị sai đó, các bạn có thể sẽ bị nhiều ý kiến không đồng thuận đó. Nhưng hãy để cho các bạn một lần trải nghiệm cái cảm giác đó để các bạn hiểu. Và có khi cái chuyện mà điều đó nó cũng có thể làm cho tên của các bạn được nhắc thêm một lần, nhưng mà sẽ nhắc theo cái góc độ tiêu cực, nhưng tiêu cực có thể sửa chữa được. Để cho các bạn thấm thía cái điều đó thì đôi khi cũng phải như vậy. Vậy là chị sẽ chấp nhận cái rủi ro mà chúng ta có thể kiểm soát được. Đúng, cái rủi ro có thể kiểm soát được. Để cho các bạn sẽ tự trải nghiệm và các bạn biết là cái điều đó các bạn sai, để dành cho những bạn mà cái cá tính mạnh giống như em. Áp lực thứ hai đó là liệu mình có làm cho các bạn thành công được như mình mong đợi và như gia đình các bạn mong đợi hay không. Thành công ở đây đối với một Hoa Á hậu, đối với chị đó là hãy giữ được cái nét đẹp của mình, giữ được cái tâm mình như vậy, có những cái hoạt động tích cực trong xã hội, có nhiều hợp đồng thương mại, và đích đến cuối cùng đó là có một người yêu, một người chồng cho nó tử tế. Đó là theo chị sẽ giống như đối với trường hợp của Đỗ Mỹ Linh đi, thì đến khi Đỗ Mỹ Linh thông báo với chị là em sắp đám cưới nha chị này kia đó, đại loại là như vậy, là chị với anh Nam cảm thấy rất là yên lòng, là ok, mọi thứ đối với Đỗ Mỹ Linh đích đến cuối cùng mà trong cái thời thanh xuân của bạn là nó đã gặt hái được cái sự thành công như vậy đối với một người phụ nữ. Thì giống như mình cảm giác là mình yên tâm cất được cái gánh nặng đó, vì chị là một người quá trách nhiệm với những gì mà mình đã và đang làm. Đó là những cái áp lực về mặt bề nổi đối với những con người đang là bề nổi của xã hội. Còn đối với công việc thì rất nhiều những áp lực. Ví dụ một cuộc thi Hoa hậu muốn làm tốt phải có cái ngân sách lớn để mình làm mọi thứ cho nó song sên, mình làm cho đẹp và mình làm cho khán giả họ cảm thấy hài lòng, thì phải có cái ngân sách lớn như vậy, thì phải mời tài trợ, và khi mời tài trợ thì phải làm cho nhà tài trợ hài lòng. Như Tú thấy thì các cái cuộc thi của chị đa phần là những nhãn hàng lớn, và cái mục tiêu của họ tài trợ đó là để họ phải quảng bá được thương hiệu của họ, họ bán được sản phẩm. Cho nên là mình sẽ làm sao để mình cộng hưởng cùng với cái chiến dịch marketing của họ, để làm sao cho nhãn hàng nó nổi bật trong cuộc thi. Cái đó cũng vô cùng áp lực. Chỉ có nếu một cuộc thi mà chỉ có mình nổi mà nhãn hàng chìm là chắc chắn mình không thành công rồi. Đó, nhãn hàng càng nổi mình càng thành công, nhưng nhãn hàng nổi làm sao mà để cho khán giả họ không có cảm thấy quá quảng cáo hay như thế nào đó, để hài hòa giữa đôi bên, nó cũng là một cái thứ áp lực nữa. Kiếm được nhà tài trợ đã khó, làm sao để nhà tài trợ nổi bật nhưng không bị phản ứng của khán giả lại là một cái khó hơn đó. Một cái em thấy chị làm khá là tốt là chiều lòng được khán giả nhưng vẫn giữ được cái bản sắc của mình, cái sự quyết định của mình, và thuyết phục được khán giả đồng thuận với mình, là cái mà em thấy rất là rõ. Có một cái em muốn hỏi là có bao giờ những talent của chị ganh tị nhau? Ý là sẽ hỏi chị là tại sao làm cho người này tốt hơn, hoặc là tại sao bạn này được cái này em không được. Cũng có nhưng mà nó không nhiều. Nhưng mà các bạn sẽ không hỏi theo kiểu ganh tị với nhau, mà các bạn sẽ hỏi để mình tốt hơn thôi. Cái may mắn của chị là đa phần các bạn talent bên chị là các bạn đều hiểu
cái tâm ý của chị với anh Nam cho từng người, cho nên là các bạn sẽ không có ganh tị là sao bạn này được như thế này mà em không được. Nhưng mà các bạn sẽ thường có những cái câu hỏi rằng là cái chiến lược chị dành cho bạn này như thế này, vậy thì chiến lược dành cho em là gì? Đó, ý là các bạn sẽ có những cái câu hỏi hoặc là những cái tâm tư như vậy, và chị thấy đối với những câu hỏi đó chị thấy rất là thích và chị thấy rất là vui, vì ít ra là các bạn sẽ muốn biết cái con đường bạn đi là cái gì, bạn muốn biết cái tương lai ngắn sắp tới của bạn là như thế nào. Thì cái điều đó nó làm cho chị cảm thấy vui. Cái áp lực đó là một cái áp lực mà mình cảm thấy hạnh phúc, vì họ có ý chí phấn đấu, họ có cái mong muốn để mà tiến bộ đó. Hồi nãy em nghe chị nói đến một câu là đừng yêu khi còn trẻ. Em cũng có suy nghĩ giống giống như chị, thì em muốn chị chia sẻ là tại sao khoan yêu vội. Vì đa phần các bạn bên chị khi mà đăng quang á, là ở cái tuổi 18 đôi mươi, thiệt sự là rất là trẻ. Khi đó các bạn cũng sẽ chưa, có khi mình bằng cái trải nghiệm của chính mình thôi, có khi mình cũng chưa định hình được mình sẽ yêu ai, rồi mình sẽ như thế nào trong cái tình yêu đó. Thêm nữa là các bạn đó sẽ rất khác chị ở chỗ chị vẫn là một người phụ nữ bình thường. Chị vẫn phải phấn đấu từng ngày, và chị không có thay đổi chị sau một đêm hay là sau một khoảng thời gian ngắn. Còn các bạn talent là đêm trước các bạn vẫn là một cái cô gái đi bán shop thời trang, hay là một cô gái đi dạy kèm, một sinh viên bình thường, nhưng đêm hôm sau bạn đã trở thành hoa hậu hoặc á hậu, bạn sẽ trở thành một số phận khác. Thì bạn chưa thể nào biết được là rồi bạn sẽ như thế nào, rồi sẽ có rất nhiều những thứ ập đến với bạn mà bạn chưa có lường trước được nó là cái gì. Thì nếu như mà bạn vội vã bạn yêu một người nào đó, đến một lúc bạn cảm thấy là sao người này có vẻ không phù hợp với mình ở giai đoạn này nữa, thì lúc đó sẽ tội cho cái người bạn trai kia nữa, sẽ giống như nó sẽ có nhiều cái ngang trái á. Thật ra là ngay cả chị nghĩ là Tú cũng vậy, có thể là Tú trong cái thời trẻ Tú đã có một cái tình yêu kiểu tình học trò dễ thương, nhưng sau đó có thể Tú sẽ cảm thấy người này không còn phù hợp với mình nữa, Tú sẽ nghĩ một cái người đàn ông khác. Và các bạn cũng vậy, nên chị nói ở đây là khoan yêu chứ không phải là đừng yêu. Yeah. Mình sẽ đợi mình chín chắn đi, mình ở yên vị trong cái vị trí của mình 1 năm 2 năm để mình biết được là bây giờ chính xác là mình muốn cái gì, mình muốn cái người đàn ông như thế nào sẽ đi bên cạnh mình, hay là trong số những người đàn ông đang đặt vấn đề với mình, đang muốn đến với mình, thì người nào sẽ phù hợp nhất với mình. Lúc đó nó sẽ chín chắn hơn và lúc đó nó sẽ lâu bền hơn. Ngoài ra thì các bạn là những người nổi tiếng, những bạn hâm mộ, những fan hâm mộ sắc đẹp cũng như là báo chí rất là giỏi theo cuộc sống riêng tư của bạn, đặc biệt là tình yêu, đặc biệt là cuộc sống yêu đương. Cho nên là nếu như ngày hôm nay bạn bị lộ ra bạn yêu ai, xong đến 5-6 tháng sau hoặc 1 năm sau người đó không còn phù hợp với bạn nữa, hoặc thậm chí chính người đó cũng thấy bạn không phù hợp với người ta, chứ không phải là hoàn toàn là phía mình nói người ta không phù hợp, thì bạn sẽ lại có một cái tình cảm mới, thì báo chí lại review, đó là chuyện bình thường thôi. Thì như vậy cái hình ảnh của bạn trong mắt mọi người có khi nó sẽ có phần nào đó sao cô gái này có vẻ yêu vội sống vội như thế, thì cũng không hẳn là tốt cho cái hình ảnh của các bạn. Thì chị nghĩ là khoan yêu để cho mình chín chắn hơn, mình biết được mình cần ai, mình muốn cái người đàn ông như thế nào, thì cái điều đó nó sẽ tốt cho các bạn. Nên là khoan yêu là như vậy, chứ không phải là đừng có yêu nữa, yêu không có gì tốt đẹp. Đó. Các bạn trẻ hiện tại á, kể cả nam hoặc là nữ á, thường hay thắc mắc là cái giai đoạn từ 20 đến 25 tuổi á, mình nên dành nhiều thời gian cho tình yêu hay là cho sự nghiệp. Theo quan điểm của chị á, là một người đã có nhiều trải nghiệm, thì chị sẽ cho các bạn câu trả lời như thế nào? Đối với chị thì tình yêu nếu như mà yêu đúng, yêu một người phù hợp với mình, và xây dựng cái tình yêu theo góc độ tích cực thì vẫn nên yêu, song song với cái việc mình tạo dựng cái sự nghiệp. Bởi vì nếu mà một cái người yêu tích cực á, họ sẽ luôn cùng với mình và mình cùng với họ để xây dựng cái sự nghiệp cho cả hai. Nên chị nghĩ là nếu có một cái tình yêu đẹp và tích cực thì vẫn nên yêu, và hãy nên nhiệt tình với cái tình yêu đó, hãy nên hy sinh và hãy nên lăn xả với cái tình yêu đó. Vì chị nói là chị nghĩ là
mình sẽ nhận lại được tất cả những cái gì mà mình đã đối xử ra. Nếu như mình đương nhiên là phải gặp đúng cái người tốt nha. Nếu mà mình gặp đúng một chàng trai tốt, một chàng trai mà rất muốn cùng với mình xây dựng sự nghiệp, rất muốn là xây dựng sự nghiệp của anh ta cùng với cái việc xây dựng sự nghiệp của mình, thì hãy nên hết mình với cái tình yêu đó, hãy nên yêu nhiệt tình vô, để mà cả hai cùng cảm nhận cái sự ấm áp của tình yêu, cả hai cùng cảm nhận là mình yêu, nhưng cái tình yêu đó nó tác động tốt cho sự nghiệp của mình thì tại sao lại không. Đó, nên chị vẫn khuyến khích các bạn là hãy yêu đi, hãy sống đúng với cái tâm trạng của mình đi, nhưng đừng yêu sai cách thôi. Qua những cách chia sẻ của chị Dung và câu chuyện của Minh Tú thì chúng ta có thể thấy rất là rõ là phụ nữ hiện nay chúng ta có thể đủ tự tin để có thể khẳng định vị trí của mình, thể hiện bản sắc của mình và đi theo con đường mà mình mong muốn. Nhưng phải biết được là mình là muốn gì, mình là ai, mình định vị được giá trị bản thân con người mình và biết được mình ở đâu trong xã hội này, và tìm kiếm cho mình những cái con đường đi đúng đắn. Tìm kiếm yêu cũng được nhưng phải tìm đúng người, và phải cân bằng giữa việc tình yêu hay là tập trung vào sự nghiệp. Các bạn đang lắng nghe podcast Nhật ký ban công của Minh Tú. Cảm ơn tất cả các bạn đang theo dõi chuỗi podcast của Minh Tú, Nhật ký ban công là một cái chuỗi dự án Minh Tú thực hiện năm 2023. Mọi đóng góp của các bạn xin vui lòng gửi về email nhật ký ban công@gmail.com, và các bạn có thể theo dõi chương trình trên kênh YouTube Minh Tú Official, Beyond Voice FM. Chị Dung thấy em có khác không? Từ cái lần đầu mà chị Dung biết về cái tên em, đọc được về em và đến thời điểm làm việc chung với em và thời điểm em ngồi đây. Rất khác. Thật ra là mặc dù chị là người làm trong cái lĩnh vực giải trí, nhưng mà ý là đối với, vì chị quá tập trung cho công việc của chị cho nên chị cũng ít để ý đến xung quanh. Nhưng mà cái tên Minh Tú là chị có nghe và có để ý từ cái thời đầu của em, thì chị cảm giác là em càng ngày càng đẹp hơn nè, càng ngày càng đầm thắm hơn. Trước đây thì em có những cái phát ngôn, người ta hay gọi là phát ngôn gây sốc, hay là thể hiện cá tính của mình rất là rõ ràng. Nhưng mà càng ngày thì em càng mang cái dáng dấp của một beauty queen hơn, là một siêu mẫu. Và hình như là em vẫn đang hoặc là em muốn cái con người em điều chỉnh theo cái hướng đó, hoặc là bản chất con người em là nó như vậy. Và trước kia là em, hình tượng đó là hình tượng của Minh Tú trong showbiz, còn bây giờ đây là hình tượng của Minh Tú giữa cuộc đời. Chị không biết là chị nghĩ như vậy có đúng hay không nữa. Em cũng nhận ra được những cái khuyết điểm của mình ở tuổi trẻ. Em trân trọng nó. Thật ra thì nó cũng là cá tính của em, nhưng mà em sử dụng nó theo bản năng. Em đi vào showbiz cũng một mình, phát triển nó cũng một mình. Tham gia truyền hình thực tế, mọi thứ cũng là lần đầu tiên. Em cũng không có công ty, cũng không có người chỉ cho mình biết là mình đúng hay sai. Tại vì em lớn lên thì cũng không có được đầy đủ, cũng không có được sự cái chỉ bảo đầy đủ từ mọi thứ xung quanh mà em sẽ được học từ ngoài đời và những cái nơi mà em sinh sống. Thì khi bước vào showbiz như vậy á, thì em cứ nghĩ là mình xù lông lên và mình chứng minh bản thân của mình thể hiện mình như vậy là nó hay. Nhưng khi bắt đầu em lớn lên, em thấy các bạn trẻ sau này, những các bạn từ công ty chị Dung nè, hoặc từ các cuộc thi khác, các bạn Gen Z đi, bạn lớn lên, bạn khác, bạn có nhiều cái mà em cảm thấy là mà các bạn ấy rất là giỏi. Ở thời lúc mà mình bằng tuổi các bạn á, mình không có được vậy. Ví dụ như mình suy nghĩ nó rất là bản năng, cư xử của mình, hành động của mình đôi khi nó bị phụ thuộc vào cái cảm xúc, mình không biết kiểm soát nó. Các bạn trẻ hơn, giỏi hơn, có thể là do điều kiện của các bạn rồi, nhưng mà các bạn lại luôn luôn là cầu tiến. Thì từ đó em bắt đầu rút mình lại, bắt đầu mình ngồi xuống, mình nhìn nhận bản thân mình là ưu và khuyết điểm của mình. Từ đó thì em muốn thay đổi, ấy là mình học cách trưởng thành hơn. Nên là đó lý do tại sao mà em bắt đầu vào chuỗi dự án Nhật ký ban công. Mà Tú thay đổi rất là thành công đó.
và mọi người có vẻ cái sự thay đổi của em á, nó từ từ và mọi người cảm giác là giống như là có lý á, và mọi người chấp nhận cái điều đó rất là bình thường và cảm thấy là nó tích cực á, và mọi người sẽ cảm nhận được từ từ. Và như cái lý giải của chị thì chị nghĩ là mọi người cũng sẽ lý giải như vậy. Đó là con người của Minh Tú trên sân khấu, con người của Minh Tú trong showbiz, và đây là con người của Minh Tú ở giữa cuộc đời. Chị nghĩ là cái sự thay đổi của em nó rất là hợp lý và nó rất là phụ nữ. Bắt đầu ở độ tuổi 27 hay 28, sau khi mà em bắt đầu có vị trí trong cái con đường sự nghiệp em đang phát triển, thì song song sau đó thì các bạn trẻ bắt đầu đi lên. Nó cũng là một cái áp lực của em. Em không ngại thừa nhận lỗi lầm hoặc là sự yếu kém của bản thân. Em bắt đầu ngồi xuống nhìn xem là mình chưa đúng ở đâu, mình chưa tốt ở đâu, mình còn những cái kỹ năng gì mà mình thiếu. Ví dụ như là ngoại ngữ, cách ăn nói. Giống như ngày trước thì em sẽ không có nhiều vốn từ, tại vì em sẽ không có đọc sách nhiều. Em chỉ quan tâm về thời trang và người mẫu, em không có quan tâm nhiều về các vấn đề xã hội, về các lĩnh vực khác trong cuộc sống. Em cũng không quan tâm về thể thao. Nhưng mà khi các bạn trẻ bản lên và bản cho em thấy là wow, các bạn rất là giỏi, các bạn cũng có 24 tiếng như mình, có thể xuất phát điểm của các bạn khác, nhưng mà các bạn luôn chứng minh cho em thấy được rằng là các bạn, ngoài những cái điều kiện mà các bạn có từ gia đình, các bạn là một người thể hiện được bản lĩnh của các bạn. Các bạn không ngừng học hỏi. Ví dụ như là các cô hoa hậu ở bên chị cũng, dù là đã đạt ở một vị trí và có chỗ đứng trong xã hội, nhưng mà không có ngừng học. Đó là một cái điều mà em cảm thấy được truyền cảm hứng khá là nhiều. Từ đó thì em bắt đầu chậm lại, suy nghĩ và cải thiện mình từ những cái nó đơn giản nhất. Ví dụ như là em sẽ không để cảm xúc của em quyết định hành động hay lời nói của em. Em sẽ chọn ít nói lại, lắng nghe nhiều hơn, nhận cái sự góp ý của người khác và đón nhận nó theo một cái cách tích cực để mình tốt hơn. Thì em sẽ thấy là bởi vì người ta quan tâm mình, người ta muốn mình tốt hơn thì người ta mới góp ý cho mình. Chứ còn không thì mình cũng chỉ là một người dân ở trong cái cuộc sống này thôi, mắc mớ gì người ta phải góp ý cho mình. Cho nên là em sẽ đón nhận nó theo một cái cách tích cực nhất và bắt đầu thay đổi nó từ từ. Em có áp lực chứ chị, áp lực rất là nhiều. Làm sao để mà mình trưởng thành hơn. Em thì không có may mắn là có được nhiều người chị lớn trong xã hội để có thể chỉ em là phải làm như thế nào. Thường thì em sẽ quan sát, em đọc nhiều cái bài báo của những người phụ nữ mà người ta đã có nhiều trải nghiệm rồi, từ thất bại cho đến thành công, để mình thấy được là cái thái độ của người ta khi mà người ta đón nhận những cái thử thách trong cuộc sống, cách mà người ta luôn luôn học hỏi để trau dồi bản thân, để khẳng định cái vị trí của họ trong cuộc sống này. Chị cũng giống như Tú á, là xuất phát điểm cũng rất thấp. Cũng không có ai đỡ đầu cho mình trong cái việc mình sẽ nên làm gì, rồi mình sẽ bắt đầu từ đâu. Có những lúc chị nói là sau này khi mà bắt đầu cách đây khoảng chắc cỡ 5 năm, chị có một cái suy nghĩ là giá như có ai đó nói với mình ở thời điểm mà mình bắt đầu đi làm á, thời điểm mình đang đi học đại học á, thì có ai đó nói với mình rằng là đi làm như mình chỉ đủ ăn thôi. Bất động sản mới là cái nó sẽ làm cho mình trở nên giàu có, và tài chính mới là cái làm cho mình trở nên giàu sụ, ví dụ vậy. Chị nói là giá như thời điểm đó có ai đó nói với mình cái điều đó, chẳng hạn như vậy. Đó, tất nhiên là sau vài năm mình đi làm thì mình thấy là mọi thứ, cái con đường nó đi nó sẽ nên là như vậy. Thì Tú nói là Tú là người tự quan sát, tự học hỏi từ những người xung quanh, thì thật ra cái đó nó sẽ vô cùng quý giá ở cho chính cái kinh nghiệm sống của Tú nữa. Và em nhận ra cái điều đó khi em còn quá trẻ, thì thật ra là chị nghĩ là nó vô cùng tốt cho bản thân em á. Em không bị gượng ép, em không có bị phải theo đuổi ai hết, theo đuổi cái cách nghĩ hay cái cách sống của ai hay là cái cách định hướng của ai, mà em tự em nhận ra, em tự em giác ngộ cái điều đó, thì nó sẽ vô cùng bền vững. Và chính vì thế nó mới tạo ra một Minh Tú của ngày hôm nay.
Và chị nghĩ là ngày hôm nay em đang quá được nhiều người yêu mến. Em cũng có những cái vị trí nhất định trong cái lĩnh vực này của Việt Nam. Và cái cách mà mọi người nhìn em cũng rất là hâm mộ. Thì chị nghĩ là em cũng đã được quá nhiều thứ rồi, cũng đã là một người phụ nữ rất thành công rồi. Em chưa bao giờ nghĩ mình là một người thành công hết. Em nghĩ đơn giản lắm, khi em còn trẻ, khi em còn nhỏ thì em nghĩ là có đủ tiền để mình ăn đó là hạnh phúc. Lớn lên một chút thì em nghĩ là đủ tiền để mình trang trải cuộc sống, mình không phải dựa dẫm vào ba mẹ mình. Lớn lên chút nữa thì mình nghĩ là mình có nhà có xe, hoặc là mình nổi tiếng thì mình sẽ thành công. Nhưng mà khi mà mình chạm đến những cái đó thì em cũng cảm thấy là chưa, nó luôn là một cái sự thiếu gì đó trong em. Có một cái này mà em chưa bao giờ dám đối mặt. Em đối mặt rồi, nhưng mà em chưa bao giờ dám nói với ai hết. Nhắc về bằng đại học á, nó luôn luôn là một cái gì đó khiến em rất là tự ti. Em cũng giá như là ngày xưa em không từ bỏ nó. Nhưng mà chị nghĩ là thực sự nó sẽ không muộn. Nếu như mà Tú muốn đi học lại, chị Dung nghĩ là chị Dung sẽ giúp Tú trong cái việc này được. Thật ra mình bây giờ nó không giống như hồi trước nữa. Hồi trước là phải học tập trung. Hồi trước là mình phải đến trường đều đặn như thế nào. Còn bây giờ là có nhiều hình thức học. Học online nè, học nói chung là cái thời đại nó đã khác rồi, và cái công nghệ nó hỗ trợ cho giáo dục rất là nhiều. Và nếu như Tú muốn thì chị Dung cũng có thể đồng hành với Tú trong cái việc này được. Và coi vậy chứ thời gian nó sẽ trôi nhanh lắm. Cứ túc tắc vài năm là đến một lúc mình trở thành mình học xong lúc nào mình cũng không hay, và Tú sẽ thấy nó rất hấp dẫn. Nhiều khi á, là em biết là em sẽ luôn nói như vậy, nhưng mà em thiếu cái sự gọi là tập trung cho bản thân của mình. Thôi Em bây bị giờ riêng cuốn trong vào. cái việc này á, là Tú giao cho chị đi. Chị sẽ nhắc Tú là đi học nha em, môn này nha em, hết môn này nha. Đó, sẽ làm trợ lý không ăn lương trong việc cho đến ngày Tú lấy bằng đại học. Cái đó là một trong những cái lý do nhỏ nhỏ thôi. Còn nhiều cái nó cũng khiến cho em, khi mà em bị áp lực tự ti với những bạn trẻ, thường thường người ta sẽ bị áp lực từ thành công của người khác, áp lực từ những người đi trước. Nhưng mà em còn bị áp lực của Gen Z tấn công lên, bởi vì họ quá giỏi, họ sáng tạo, họ năng nổ, họ trẻ. Đâu đó nó tự nhiên nó sẽ làm cho mình cảm thấy trời ơi, sao mình chưa kịp đi, nó chạy gần tới mình rồi. Kiểu em cũng bị áp lực đó, mà họ kiểu như họ hội tụ quá nhiều thứ, cho nên đâu đó em nhiều khi em cũng hơi bị tủi thân, là sao ngày xưa mình không có được cái này, mình không cố gắng như thế này, hoặc là mình có nhiều điều kiện hơn để mình có thể hoàn thành những cái mà mình mong muốn, những kỹ năng trong cuộc sống. Nhưng mà sau này á, thì em bắt đầu nhận ra thật ra những cái áp lực đó, tích cực hay tiêu cực đó là do mình chọn. Em sẽ đón nhận nó theo một cái cách tích cực nhất. Tại vì nhờ có những cái đó thì mình sẽ có một cái động lực để mà mình phấn đấu, để mà mình cạnh tranh, để mình trau dồi bản thân của mình, để mình không bao giờ ngủ quên trên cái đỉnh vinh quang của mình, và chinh phục nhiều cái ước mơ khác trong cuộc sống. Thật ra thì con người á sẽ luôn luôn là mình đứng bên đây đồi á, mình thấy cỏ bên kia đồi nó luôn luôn xanh hơn. Nhưng mà khi mình qua đến bên kia mình nhìn lại, ô bên đây nó lại xanh hơn. Đó thì em nhìn các bạn Gen Z với cái nỗi áp lực là mấy bạn quá trẻ, quá giỏi, và mấy bạn giống như là có thể các bạn sẽ làm mình lu mờ chăng. Nhưng mà thật ra các bạn thì sẽ, ví dụ chị cũng nghe các bạn nói với nhau là các bạn hâm mộ chị Minh Tú hay này kia, thì các bạn cũng sẽ nhìn em với cái góc độ đó. Và những người phụ nữ chúng ta hay là con người nói chung phải chấp nhận một điều, đó là sống sau sẽ xô sống trước, đó là chuyện bình thường. Đó, người ta nói cái giai đoạn của con người, chẳng hạn như kiếm tiền đi, đầu tiên là kiếm tiền bằng sức nè, đó là khi mình ra trường là mình đi học là mình phải quần quật, mình đi bán hàng hay mình làm gì đó để mình kiếm tiền. Nó lúc kiếm tiền bằng kinh nghiệm, mình đã có kinh nghiệm rồi thì mình sẽ dùng kinh nghiệm đó để mình có lương cao hơn. Rồi lúc kiếm tiền bằng các mối quan hệ, ví dụ như chị này giới thiệu mình cái công việc khác tốt hơn hay nọ kia. Rồi có lúc kiếm tiền bằng tiền, đó là mình đầu tư tiền để mà mình kiếm được tiền nhiều hơn, mua đất chẳng hạn. Đó thì chị nghĩ là mỗi một giai đoạn mình sẽ có những cái cách để mà mình đạt được những cái mục tiêu của mình. Và mình sẽ không nên đặt lên bàn cân mình so sánh giữa mình và một em 20 tuổi. Chị cũng không nên đặt chị so sánh với một cô gái 25-30, một doanh nhân 25-30. Sẽ rất là khập khiễng và mình làm cho mình mất vui
trong cái cuộc mình phấn đấu của mình. Cho nên là mình sẽ nghĩ rằng là mỗi người sẽ có từng cái giai đoạn, từng cái sứ mệnh. Mình đã có những giai đoạn rực rỡ của tuổi 20 về nhan sắc, mình đã có những giai đoạn vô cùng ồn ào náo nhiệt của tuổi 25 30, nhưng bây giờ mình sẽ ồn ào náo nhiệt theo cái tuổi của mình bây giờ. Nên chị nghĩ là Tú đang rất ổn, rất ok và rất là thành công rồi, không cần phải áp lực, cứ như vậy mà làm tiếp thôi. Em nghĩ thì chúng ta chỉ nên so sánh bản thân của mình ngày hôm nay với bản thân của mình ngày hôm qua thôi. Và mình quan sát với những người đi trước hoặc đi sau của mình để mình có động lực hơn để mà mình trau dồi những cái kiến thức, những cái tri thức và bên trong của mình để mà mình có thể tiếp tục con đường phát triển sự nghiệp của mình và hạnh phúc trong cuộc sống. Các bạn đang lắng nghe podcast Nhật ký ban công của Minh Tú. Bây giờ mình sẽ đi qua chủ đề về sắc đẹp đi và những gì về phụ nữ. Em thấy rằng là càng ngày á chị càng rất là xinh đẹp, rạng rỡ và trẻ đi rất là nhiều. Thì bí quyết của chị là gì? Mọi người hỏi chị vậy á, là chị hay nói là nhờ make up nè, nhờ Photoshop nè, rồi nhờ các cái bác sĩ về da, về những cái công nghệ để làm cho phụ nữ đẹp hơn. Thì chị nghĩ là đến một lúc, đến tuổi của chúng ta sẽ cần, ngoài cái liệu pháp tinh thần là cái đời sống tinh thần, đời sống gia đình của mình nó làm cho mình vui vẻ, thì đến những cái sức tàn phá của thời gian á, thì phụ nữ nào cũng sẽ cần cái sự hỗ trợ của những cái công nghệ làm cho mình tươi trẻ hơn. Thì chị cũng nằm trong cái guồng quay đó thôi. Chị cũng cần được chăm sóc da, chị cũng được các bác sĩ hỗ trợ này kia. Thì cái câu giải đáp nó rất là đơn giản, là có một cái đời sống tinh thần vui vẻ, mình hài lòng với những cái gì mình có, và mình cũng chọn đúng thầy đúng thuốc. Chị có thấy, em bảo đảm là chị thấy, nhưng mà chị có thể chia sẻ thêm về sức khỏe của người phụ nữ bên trong và bên ngoài trước 30 và sau 30 tuổi không? Chị, mọi người hay hỏi chị là giống như là sức ở đâu mà chị làm dữ như vậy á. Và thiệt sự là chị thấy chị quá khỏe á Tú. Chị giống như là nhân viên chị không theo kịp chị về sức khỏe. Em cũng thấy vậy. Đêm trước chị có thể thức nguyên đêm, nguyên một ngày chị họp bình thường, chị không cảm thấy buồn ngủ. Tối về là chị ngủ đúng giờ, và hôm sau chị cũng ngủ từng đó giờ thôi, chứ chị cũng không ngủ thêm. Và em có thể thấy nó rất là rõ, là ví dụ như hôm qua chị vừa từ Ấn Độ đáp về, xong sáng nay chị vô phải lớp, học bài, chị đi học sáng luôn. nay chị thi, xong và bây giờ tối chị đến đây chị ngồi nói chuyện mà với một cái tinh thần nó rất là... Cả ngày nay chị học nha, chị vẫn học huyết. từ 8 giờ sáng, và trước khi vô lớp chị còn đi... chị là lớp phó trong lớp, nên là trước khi vô lớp chị còn chuẩn bị một số đồ đạc cho lớp nữa. Mà chị còn đưa con đi học nữa, chị đưa 2 đứa nhỏ đi học toán cho mấy em bé thiếu nhi nữa. Đó, và chị thấy một cái điều mà may mắn rất là lớn đến với chị, đó là chị có một cái sức khỏe quá tốt. Chị không cảm thấy mệt mỏi, chị không cảm thấy... Chị rất ít khi bị, mọi người hay nói là đau mút á, chị ít khi bị cái đó. Chị chỉ bị cái cảm giác đó khi con chị bệnh thôi. Trong cuộc đời của chị chỉ có người thân bệnh, con chị bệnh, là lúc đó chị bị giống như chị trở nên rất là tuột năng lượng, tuột cảm xúc thôi. Còn tất cả đối với chị mọi thứ đều có thể xử lý được. Và ơn trời là mình có một cái sức khỏe nó tốt như vậy. Chị ăn cũng ít, chị ngủ cũng ít, và chị cũng không có sử dụng quá nhiều những cái liệu pháp cho sức khỏe. Nhưng mà chị phải có một cái bí quyết nào để có một cái sức khỏe dẻo dai như vậy chứ? Chị nghĩ đầu tiên là do cái gen di truyền, do cái cơ địa của mình là mình khỏe trước đã. Cái thứ hai là cái đời sống tinh thần của chị á, chị không có ghét ai, chị cũng không để bụng bất cứ việc gì. Chị cứ hay la làng lên, ví dụ như chị không hài lòng cái đó hoặc sai cái đó là chị sẽ la làng lên, xong rồi chị sẽ quên. Và chị là người đi tìm cái hướng xử lý vấn đề, chứ chị không có để nó tồn tại á. Thật ra là những cái vấn đề xung quanh mình mà mình không xử lý được, mình để nó tồn tại, nó rất ảnh hưởng tới sức khỏe tinh thần của mình. Đó, ví dụ như là chị có vấn đề bức xúc gì đó với Tú, chị sẽ gọi điện cho Tú và chị sẽ nói trực tiếp với một mình em thôi. Chị không đi nói với người khác. Nhân viên của chị, đứa nào chị không hài lòng, chị sẽ gọi nó, chị nói trực tiếp với nó. Với cuộc sống gia đình chị, chồng chị mà chị không hài lòng việc gì
là chị với ảnh sẽ chọn giải pháp là ngồi nói chuyện với nhau cho rõ cái việc đó xong là thôi. Đó thì chị nghĩ là cái liệu pháp tinh thần là như vậy. Rồi chị ăn nhiều rau, chị ít ăn tinh bột. Chị vẫn thích ăn cơm, mỗi ngày là chị sẽ có đều đặn khoảng cỡ 2 chén cơm nha. Nhưng mà vậy là ít so với hồi nhỏ rồi. Hồi nhỏ ăn cơm là tính đơn vị bằng tô không à. Không, nhưng mà mình không thể nào sống thiếu cơm á. Như Đúng em rồi. không sống thiếu cơm được. Em phải ăn cơm ít nhất là 1 đến 2 bữa trong ngày. Chị Phải cũng có vậy. tinh bột. Chị cũng vậy. Buổi sáng thì không ăn cơm, nhưng mà buổi tối là trưa là chị phải ăn cơm. Tối chị cũng ăn cơm. Buồn á là bình thường là ăn 1 chén, nhưng mà bữa nào mà ham ăn quá là cũng ăn 2 chén cơm như bình thường. Và mấy bạn nói là không thấy người phụ nữ nào ở cái độ tuổi của chị mà dám ăn cơm nhiều như vậy. Thì chị nghĩ là do mình làm việc nhiều, cái năng lượng mình nó đốt năng lượng cũng nhiều á, cho nên là nó không làm mình bị mập. Rồi chị tập yoga mỗi ngày. Hồi trước thì chị tập mỗi ngày nhưng mà đều hơn. Còn thời gian sau này hình như từ Tết đến giờ là không tập vì không có thời gian á. Nhưng mà cơ bản là vẫn là cái người tập yoga hàng ngày. Ăn nhiều rau, ít ăn dầu mỡ, không ăn ngọt. Và quan tâm với sức khỏe tinh thần của mình. Em cũng nghĩ nó đúng nha. Hồi xưa trước 30 tuổi á, em quay truyền hình thực tế mà chị. Một ngày em ngủ 2-3 tiếng à, và em vẫn ngồi dậy em quay tỉnh bơ à. Và em vẫn kiểu như là hừng hực. Nhưng bắt đầu sau 30 nha, gần đây mà em quay mấy chương trình truyền hình thực tế chị, mà em ngủ có 2 tiếng thôi mà kêu em dậy là em sẽ bị quạo. Không có bị quạo. Em sẽ ngồi và em cảm thấy chữ nó không có chạy trong đầu em không suy nghĩ được. Mà người em nó hay mệt mỏi, nó hay bị chậm á. Tại vì em là một người bị nhiều cảm xúc á. Và em bị overthinking. Em bị nghĩ quá nhiều. Em luôn lo lắng mọi thứ trong cuộc sống của em. Ví dụ như nhà em chỉ cần có một người mà hơi có sức khỏe không ổn thôi là em sẽ nghĩ đến cái nó tệ nhất. Và em suốt ngày em sẽ bị lo. Lo đến mức mà đêm em sẽ ngủ và em nằm mơ về cái điều đó. Rồi nội tiết tố bên trong em cảm thấy nó thay đổi rất là rõ. Từ nhan sắc trước nha, em cảm thấy em già đi. Thôi chị thấy em đẹp thêm với già đâu mà già. Không, nó chảy hơn, nó có vết chân chim. Tính cách của mình nó dễ quạo. Mình không có giống hồi trẻ là mình nóng giận, nhưng mà mình rất là dễ khó chịu, kiểu như khó ăn khó ở. Rồi những cái mà về phụ nữ nó cũng không có được thoải mái, hoặc là nó kiểu như nó đầy sức sống như ngày xưa, mà mình sẽ cảm thấy cái gì nó cũng không vừa lòng mình hết. Chị nghĩ là em bị tâm lý thôi. Nhớ hả chị? Chị nghĩ là em bị tâm lý thôi chứ không phải là như vậy. Thật ra những đứa trẻ đâu phải nó không có vết chân chim đâu em. Chị cũng quan sát mấy bạn mà thức nhiều đêm cũng nhăn đầy ra đó, rồi mặt cũng chảy ra. Nhưng mà nó ngủ đủ giấc lại, nó ăn uống đầy đủ thì nó lại căng ra thôi. Chỉ có tất nhiên là mình phải nghĩ một điều rằng là chúng ta sẽ không có chống lại được ông thần thời gian đâu. Và mình phải chịu, và mình sẽ nghĩ là nhưng mà mình sẽ nhuận sắc theo kiểu khác, mình sẽ đẹp theo kiểu nó khác, nó mặn mà hơn đúng không chị? Giống như với lại mình là bây giờ các bác sĩ thẩm mỹ nhiều lắm mà tay nghề cũng cao nữa, có thể giúp mình điều chỉnh được những cái điều đó. Cái điều này em nhận ra khi mà em bắt đầu 30 tuổi, bước qua 30 tuổi nha. Khi mà em có bắt đầu dấu hiệu đó nha, là em thay đổi rất là nhiều. Em sẽ cố gắng ngủ sâu hơn. Em ăn uống chế độ nó theo một cái dinh dưỡng rõ ràng. Hoặc là ngày xưa mình ăn bao nhiêu mình cũng không thấy mình bị sệ chị. Bụng á, nó rất là dễ để mà mình đốt nó. Nhưng mà bây giờ nha, mà mình ăn quá nhiều mỡ hoặc như là chất béo mà nó bị khó đốt á, tập bao nhiêu nó rất là lâu để nó có thể mất cái chỗ đó. Rồi em sẽ bớt uống Trà sữa, bia rượu. Em giờ thời điểm này còn trà sữa gì nữa chị. Em là người rất là thích uống rượu vang. Và em uống nó mà rượu vang ok mà. Nó ok khi mỗi ngày chỉ uống 1 ly thôi. Còn em uống là rất là nhiều. Mỗi lần mà em có tâm sự hoặc là em stress, em hay ngồi uống một mình. Nên là em cũng bỏ bớt nè. Em không còn thức khuya nữa. Ngày xưa em thức rất là khuya. Em có thể làm việc đến 2-3 giờ sáng. Nhưng mà bây giờ ngoài trừ công việc ra, còn thường ở nhà em sẽ cố gắng lên giường lúc 12 giờ, 11-12 giờ. Rồi em dành nhiều thời gian để mà đi khám sức khỏe định kỳ, để biết rõ, nắm được những cái gì thay đổi bên trong cơ thể của mình. Giống như là em sẽ
quan sát nó và cảm giác nó mỗi ngày. Tại vì ở cái lứa tuổi của em á, nó rất sẽ dễ bị những cái dấu hiệu về ung thư vú hoặc là buồng trứng hoặc là những cái bệnh khác của phụ nữ. Thì bác sĩ cũng tư vấn cho em là mỗi một ngày em nên dành, khi mình tắm á, mình nên kiểm tra xem hoặc là bất kỳ một cái gì thay đổi trong cơ thể của mình thì mình phải đi kiểm tra liền, chứ mình đừng có để nó qua lâu quá. Rồi em cũng thẩm mỹ là một thứ hoàn toàn không thể nào bỏ qua nha. Chắc chắn là ngoài việc chăm sóc da thì chúng ta phải sử dụng đến tất cả các loại công nghệ Chị Dung để cũng giúp nghĩ như vậy. để giúp cho chúng ta trẻ hóa. Em chưa bao giờ từ bỏ thẩm mỹ. Em là một người rất là yêu sắc đẹp, em rất là gìn giữ nó. Chị hay nói với những người mà giống như là có cái cơ hội mà để nói về cái việc thẩm mỹ hay này kia, thì chị hay nói đó là một cái văn minh của nhân loại luôn á. Thì Dạ, sự đúng là rồi. họ thay đổi quá nhiều những cái số phận, từ không đẹp thành đẹp, từ những người đang sắp bước sang cái tuổi xế chiều bỗng nhiên trẻ hơn, và nó làm cho người phụ nữ trở nên hạnh phúc hơn rất nhiều. Thậm chí bây giờ đàn ông cũng thẩm mỹ mà, và nó làm cho mọi người cảm thấy tươi đẹp hơn. Mình nhìn vô gương mình thấy mình đẹp, mình trẻ, tự nhiên mình vui. Mình Yêu vui đó, đời mình hơn. ra mình đối xử với mọi người rất vui. Mà ngày nào nhìn vô thấy sao mặt mình chảy xệ mà nhìn mình thấy chán quá, tự nhiên là quạo quọ liền. Chị vẫn nghĩ là cái công nghệ thẩm mỹ á, và cái tay nghề khéo léo của bác sĩ á, là một cái điều mà nó quá quá văn minh và quá cần thiết cho cái nhân loại này luôn á. Em có nhận được một câu hỏi là của một bạn khán giả giấu tên gửi về là bạn ở vùng quê hơi xa, và bạn dùng từ là nông thôn luôn á, thì bạn hỏi là ở thành phố thì phụ nữ sẽ có cơ hội để tiếp cận được nhiều công nghệ, rồi thẩm mỹ viện, rồi chăm sóc sức khỏe và sắc đẹp. Thì nếu có một lời khuyên cho những người phụ nữ mà ở xa, ở miền quê, thì chị có cái cách nào hoặc bí kíp nào để chia sẻ với các bạn không? Thì chị thấy là phụ nữ ở thế giới ngày nay nó rất là phẳng á. Nó không phải chỉ là vùng quê, vùng nông thôn của mình với thành phố, mà kể cả các nước giờ nó rất là phẳng rồi. Mọi người đều có thể dễ dàng thông tin liên lạc với nhau, hay dễ dàng từ nơi này đến nơi khác rất là nhanh á, với các cái phương tiện giao thông hiện nay nữa. Rồi internet cũng quá phát triển, mọi thứ đều có thể tìm, dù bất cứ nơi nào cũng có thể tìm trong vòng một nốt nhạc hết á. Cho nên là người phụ nữ thì dù ở bất cứ nơi nào cũng hãy nên sử dụng công nghệ, hãy nên tìm kiếm thông tin và cho mình cái cơ hội điều chỉnh ngoại hình. Ngoài ra thì chị thấy là phụ nữ nông thôn á, họ được một cái ưu điểm, gọi là họ có một cái thuận lợi trong cuộc sống hơn mình, đó là họ được hít thở khí trời một cách tốt hơn. Trong lành. Điều quan trọng là họ được ngủ sớm hơn. Thiệt sự là giống như khi mà cái đó là cái thói quen rồi. Khi mà cả nhà mình ngủ hết, cả làng cả xóm mình ngủ hết, mình thức với ai? Đó thì là thường thì giống như chị có những cái người bạn hoặc là những cái người chị sống ở các cái thành phố nhỏ hoặc là ở quê đi, nhiều khi 9 giờ chị gọi á là ngủ mất tiêu rồi, ngủ kêu giờ này mày còn gọi tao ngủ một giấc rồi. Đó, ý là ngủ sớm và dậy sớm nó cũng là một cái cách để làm cho da dẻ mình đẹp hơn, tinh thần mình minh mẫn hơn, rồi được ăn nhiều rau, hít thở không khí trong lành, mọi thứ nó nhẹ Cuộc nhàng sống nó hơn. yên bình nữa Đúng, chị, đỡ bớt bon chen nữa. không có cãi vã, không có quá ồn ào. Rồi bây giờ mà chúng ta muốn tìm kiếm cái gì, chúng ta có thể Google search về thông tin, mình có thể ăn rau sạch nữa chị. Còn mình là nhiều khi mình cũng không biết nó có sạch không. Đó thì và thật sự thì bây giờ em cảm thấy là các công nghệ, các thẩm mỹ viện hoặc là các công nghệ về chăm sóc sắc đẹp á, không chỉ ở thành phố Hồ Chí Minh hay Hà Nội đâu, họ cũng bắt đầu đi đến những cái tỉnh lớn ở các tỉnh rồi. Cho nên là các bạn đừng có ngại dành thời gian để tìm hiểu và chăm sóc sức khỏe và sắc đẹp của mình nha. Cả xã hội đang hỗ trợ những người phụ nữ tận răng. Cho nên là hãy tận dụng mọi cơ hội để giữ cái sự tươi trẻ của mình. Hồi nãy chị có nói với em á là chị có một người chồng, anh nam quá tuyệt vời. Thì thực sự sau mỗi thành công của người phụ nữ á, cũng cần có một người đàn ông thấu hiểu mình. Thì tại sao mà em đề cập tới đó là khi mà người phụ nữ mà mình bắt đầu bước sang tuổi 30 á, và nó sẽ có nhiều thứ thay đổi trong nội tiết tố.
Ví dụ như là mình sẽ dễ quạu hơn nè, mình khó chịu hơn nè. Và một người mà bận rộn như chị á, thì phải cần có một người đàn ông thật sự thấu hiểu mình. Thì sẵn đây là một người có trải nghiệm, là một người có được một người đàn ông rất là tuyệt vời như vậy, thì chị có cái lời nào nhắn nhủ cho những người chồng, hoặc là những người bạn trai, hoặc là những người đàn ông có cái nhìn đa chiều hơn cho phụ nữ không? Chị chia sẻ cái này một chút Minh Tú, và mọi người đừng cười nha. Thiệt sự là chị có một cái niềm hạnh phúc, đó là anh Nam lúc nào cũng thấy chị đẹp hết đó. Thiệt sự, và anh Nam, trong mắt của anh Nam là mẹ anh Nam hay là mẹ vợ anh Nam, vợ anh Nam là rất đẹp. Và ảnh không có ngại để ảnh bày tỏ cái điều đó trong cái cuộc sống gia đình. Và mình thấy mình được hạnh phúc hơn rất nhiều á. Đôi khi chị cũng hỏi anh Nam là giống như là giống như mình biết nhau, mình từ cái thời đầu tiên cho đến bây giờ, ngoại hình em nó cũng thay đổi nhiều á. Em có bớt đi cái sự hấp dẫn trong suy nghĩ của anh không? Thì anh Nam nói rằng là thiệt sự là nếu một người đàn ông mà nhìn một người phụ nữ bạn đời của mình á, bằng cái nhìn đối với những cái người đẹp ở cái độ tuổi 18 đôi mươi, thì chắc chắn là cái nhìn đó nó sẽ không đúng, và sẽ làm cho cái người phụ nữ của đời mình cảm thấy tự ti khi qua một cái độ tuổi nào đó. Và trong mắt anh Nam là mỗi giai đoạn mình sẽ đẹp theo một cách khác. Ví dụ như anh Nam sẽ thấy là chị có những cái thay đổi về ngoại hình đi, nhưng đó là cái thay đổi của một người mẹ, của một cái người phụ nữ mang cái nét đẹp của một người mẹ, và mang cái nét đẹp của một cái người phụ nữ thành công hơn, chín chắn hơn. Và đó là cái sự hy sinh cho gia đình nữa. Và trong cái sự mà mình bớt tươi trẻ đó đi, là có cái sự tàn phá của chính cái người đàn ông đó nữa. Đó, ý là anh Nam, cái nhận thức của ảnh về cái câu chuyện mà mình cư xử với người bạn đời của mình á, nó rất là kiểu là có lý trí và có tình cảm á. Cho nên làm cho mình cũng cảm thấy mình được thấu hiểu. Và đây cũng là cái tâm tư mà chị nghĩ là những người đàn ông yêu thương vợ thì sẽ nhìn người vợ mình với góc độ như thế. Và thiệt sự bởi vì các anh cũng không phải tươi trẻ hoài đâu, các anh cũng sập sệ theo thời gian đó. Cho nên là chị nghĩ là chúng ta sẽ phải công bằng như vậy, và mọi thứ là nó sẽ nên theo cái hướng cư xử với nhau theo kiểu tình cảm. Tình cảm nó nhiều thì cái sự nuôi dưỡng cảm xúc nó sẽ lớn. Thiệt sự là đối với chị với anh Nam bây giờ, mọi sự nó không khác gì của mười mấy năm trước. Ý là vẫn rất là yêu thương, vẫn rất là nhiều cảm xúc. Và chị là người phản đối cái quan điểm là yêu nhau một thời gian là tình, sau đó là nghĩa. Chị rất phản đối cái việc đó. Và chị nghĩ là dù hai vợ chồng ở lúc nào cũng phải nuôi dưỡng cảm xúc, để vẫn phải yêu nhau, vẫn phải có cảm xúc với nhau, thì lúc đó nó mới lâu bền. Và cái người phụ nữ như thế họ mới được họ mới không đánh mất chính mình được. Họ mới không cảm giác là mình già đi, hay là họ không cảm giác mình bị thời gian tàn phá. Các bạn có thể nhìn thấy một người phụ nữ rất là viên mãn và hạnh phúc ở đây, mà còn trẻ đẹp nữa. Và một người phụ nữ chuẩn bị hành trình 30 đến 40. Phụ nữ mà có vui vẻ, lạc quan, hạnh phúc hay không á, là một phần cũng cần sự thấu hiểu của người đàn ông. Nói ở đây để các cánh đàn ông có cái nhìn đa chiều hơn cho phụ nữ, đôi lúc sẽ thấu hiểu được hơn cho phụ nữ. Nói chung là mình hãy nhìn vào nhau, kể cả phụ nữ nhìn đàn ông hay đàn ông nhìn phụ nữ. Chúng ta muốn một cái mối quan hệ nó tích cực khỏe mạnh thì hãy nhìn vào những cái điểm tốt của nhau, đừng có soi xét những cái khuyết điểm nó không đáng, và cùng nhau sửa đổi, thay đổi để cuộc sống của mình sẽ vui vẻ và hạnh phúc hơn. Các bạn đang lắng nghe podcast Nhật ký ban công của Minh Tú. Thì đối với Minh Tú á, tuổi 30 nó cũng chỉ là một con số thôi. Chúng ta chỉ cần dành nhiều cái sự chăm sóc cho nó, có một chế độ dinh dưỡng đúng đắn, rèn luyện sức khỏe, tìm kiếm đến những cái phương pháp mà để có thể giúp đỡ cho sắc đẹp của chúng ta chống lại tuổi già. Nên là hãy lạc quan lên, đừng có sợ là tuổi già ập tới rồi chúng ta không đẹp nữa. Chúng ta sẽ đẹp theo kiểu mặn mà riêng. Em có nên lấy chồng chưa? Em là quá nên lấy chồng. Vì em lấy chồng vì thiệt sự là với cái sự chín chắn của em, với nhan sắc của em, và với cái sự cầu tiến của bản thân em, sự mặn mà bây giờ, thì em hãy nên lấy chồng để cho một người đàn ông họ được hạnh phúc.
Chị nghĩ là nhưng mà em luôn luôn đắn đo là em sợ là em lấy chồng. Không phải là cái người bạn đồng hành đó của em kiểm soát em nha, hoặc là không có cho em tự do, nhưng mà em sợ là cái mối quan hệ, cái sự trách nhiệm của một cái mối quan hệ nó sẽ kìm hãm em trong cái con đường muốn phát triển bản thân của mình, muốn Thì sống theo cái lối sống cái của mình. người mà em định tiến tới hôn nhân là đã có chưa? Và em phải nói chuyện sòng phẳng với họ là họ có đồng ý cho em vẫn sinh con cho họ, sinh con cho cả mình và cả họ nữa chứ. Em vẫn là một người vợ rất là ngoan hiền, nhưng ngoài xã hội em vẫn phải là một minh tú tiến bộ hơn nữa. Chị nghĩ là em cứ ngồi trao đổi sòng phẳng với họ thôi, và nếu ok thì ký kết đồ rồi mình làm vậy thôi. Chị nghĩ là thật sự chị là một người đã từng thất bại trong hôn nhân một lần, rồi có một cuộc hôn nhân mới hạnh phúc. Cho đến giờ này chị thấy là có rất nhiều người phụ nữ họ thất bại trong hôn nhân và họ thấy sợ hãi hôn nhân, hay là họ rất là đặt nhiều dấu hỏi cho cái việc hôn nhân. Nhưng mà đối với chị thấy là nếu mình chọn được một người đàn ông tâm đầu ý hợp với mình thì cuộc sống hôn nhân nó vẫn rất là cần thiết cho một người phụ nữ. Âm dương lúc nào cũng phải cân bằng thì con người mình nó mới có thể vui vẻ, mới có thể có nhiều năng lượng để làm được mọi chuyện. Tất nhiên hôn nhân nó không bao giờ là 100 điểm hết. Nếu mình lấy chuẩn 100 điểm ra, nó sẽ vẫn luôn có cái việc này việc kia. Nhưng mà cái việc mà mình điều chỉnh bản thân để mình phù hợp với cái người chồng của mình, điều chỉnh bản thân để mình nuôi những đứa con, nó cũng là một cái điều rất là tốt để mình ứng xử ngoài xã hội nữa. Nhưng mà như thế nào thì là một người tâm đầu ý hợp, hoặc là một người phù hợp để mình tiến tới hôn nhân? Một người mình yêu thật là nhiều nhưng mà những cái điểm còn lại họ không phù hợp, hay là một người mình yêu vừa đủ nhưng những điểm còn lại của họ trên trung bình? Chị hay có suy nghĩ vậy nè, một người phụ nữ khi yêu á là sẽ 50-50. 50 để trái tim mình nói lên, 50 để trí não mình nói cái tiếng nói của trí não. Thì đó là giống như là mình cũng phải vừa sử dụng trái tim mà vừa phải sử dụng cái đầu nữa. Cảm xúc và lý trí cũng phải đi chung với nhau. Một người đàn ông mình yêu họ nhiều bằng cảm xúc, nhưng mà đối với tất cả những thứ khác mình thấy không ok, thì cái người đó cũng sẽ không nên đi bên cạnh cuộc đời mình nhiều. Một người đàn ông mình thấy họ ok hết mọi thứ nhưng mà cảm xúc không có thì cũng không nên. Một người đàn ông họ có thể cho mình có một cái cảm xúc vừa phải, những cái thứ khác cũng phù hợp vừa phải, thì mình sẽ, tất nhiên mình cũng không phải là một người phù hợp với họ hoàn toàn đâu. Mình có hoàn hảo cỡ nào đi nữa thì mình vẫn có những điều mình không phù hợp với người ta. Thì hai bên sẽ điều chỉnh từ từ để có thể gặp nhau ở một cái điểm mà chấp nhận nhau được. Đó, thì chị nghĩ là ngay cả mình cũng phải điều chỉnh mình, họ cũng phải điều chỉnh họ để phù hợp với nhau. Em sẽ không thể nào tìm một người mà em thấy anh này cái gì cũng phù hợp với mình. Chuyện đó không tưởng. Vậy thì em sẽ hỏi cho những cái cô gái mà bình thường ngoài kia đi, thì các cô gái ấy nhiều khi chưa có đủ những cái bản lĩnh, cũng như là chưa có một cái sự nghiệp quá ổn định, hoặc là chưa có đủ điều kiện để lựa chọn, mà thì làm sao để những cô gái đó. Chị kể cho nghe một chút về câu chuyện của chị nha. Ví dụ như thời chị 18 đôi mươi á, chị đen nè, không đẹp nè. Thời đó không hiểu sao nó hơi thô á, kiểu nó hơi tròn tròn chút á. Có một cái giai đoạn là khoảng từ lớp 11 cho đến cỡ lớp 12 á, 3 năm á, là chị khá là tròn, lên năm nhất đại học vẫn còn hơi tròn á. Thì mặc dù là như vậy, nhà rất nghèo, rồi mọi thứ nó bình thường, nhưng mà lúc nào cũng có rất là nhiều bạn trai theo đuổi, rất là nhiều luôn đó. Và chị nghĩ là cái chính mà để đến bây giờ mình mới ngồi mình nhìn lại là vì sao nhiều bạn trai theo mình ở giai đoạn đó, vì chị rất là nhiều năng lượng. Chị làm cái gì là chị sẽ nhiệt tình cho tới cùng luôn. Chị học chị cũng rất là chăm học, chị chơi chị cũng rất là ham chơi, có nghĩa là hết giờ học mà đi chơi là chị cũng chơi tới nơi tới chốn luôn. Nấu ăn là chị cũng tập trung nấu ăn, và chị trong các buổi mà lớp chị họp hội lại là chị là người rất là hay vào bếp vì chị thích nấu ăn. Rồi chị làm gì chị cũng làm tới nơi tới chốn và chị nhiệt tình với tất cả mọi thứ.
Chị có thể ngồi hàng giờ để chị nghe mấy đứa bạn chị nó tâm sự chuyện của nó như thế nào, vân vân á. Rồi có cái chuyện gì cần chia sẻ là chị sẽ chia sẻ tới nơi tới chốn đó. Thì chị nghĩ là con người mình á, dù mình có bình thường về ngoại hình, mình có bình thường về gia cảnh, mình có bình thường về mọi chuyện, nhưng mình vẫn có điểm sáng. Ví dụ như điểm sáng của chị ở giai đoạn đó, đó là con người chị nó quá nhiều năng lượng và chị quá nhiệt tình, chị quá chân thành với mọi người. Thì tự dưng cũng rất là nhiều bạn theo chị, mà cũng là những bạn giống như mình nhìn lại thì mình thấy là về level gia đình hay là đẳng cấp họ hơn mình rất nhiều đó. Và ngay cả trong cái hoàn cảnh chị bình thường như vậy, chị vẫn được quyền kén chọn đó. Thì chị nghĩ là những người phụ nữ sẽ nên thấy là mình luôn luôn có điểm sáng và mình đừng có ngại là mình bình thường. Quan trọng là mình sẽ biết được cái ưu điểm của mình ở đâu và mình phát huy nó, và mình trau dồi thêm để những cái khuyết điểm của mình nó sẽ được cải thiện hơn. Với thêm một điều nữa đó, chị cũng muốn chia sẻ với các bạn gái trẻ đó là chúng ta dù có cá tính bao nhiêu thì chúng ta hãy nên dịu dàng một chút, hãy nên quan tâm tới người khác một chút, rồi hãy nhẹ nhàng á, để cho thật ra mình nhẹ nhàng như vậy không phải để mình tìm đàn ông, mà mình nhẹ nhàng để mình trở nên duyên dáng hơn. Thiệt sự người ta nói là cái nết đánh chết cái đẹp á, là ông bà mình nói không bao giờ sai hết á. Mình mà duyên dáng là mình được điểm cộng rất nhiều. Ví dụ như ở công ty chị đi, cũng có những bữa chị ngồi ăn cơm chung với các bạn nữ, cái bịch canh hay là cái gói nước chấm á, một bạn trai đồng nghiệp thôi nói: ê mày mở giùm tao, của mày tự mở đi. Đó là cái cảm giác đó, nó rất là làm cho cái người đó họ bị sốc á. Và biết đâu trong đầu họ nghĩ cô này không thể nào trở thành bạn gái của mình được, dù là cái con nhỏ kia chắc chắn nó cũng nói mày sức mấy thành bạn trai tao được, ví dụ là vậy. Nhưng mà ví dụ như chị thời trẻ đi nha, là một cái đống đồ ăn bày lên đó là chị sẽ là người, giống như cái phản xạ của mình là chị sẽ tự động chị lấy hết các cái bịch đó, chị tháo ra rồi chị rót ra đó để cho mọi người ăn, ví dụ vậy. Và mình làm cái điều đó rất là tự nhiên. Nhưng mà giờ này mình làm lúc đó không có động cơ gì hết nha, nhưng mà đến khi mình lớn lên rồi, giờ mình nhìn lại mình mới thấy biết đâu đó là những cái điểm cộng của mình mà mình không có nhìn thấy được. Và biết đâu những người ngồi chung mâm đó đang phán xét về mọi người và sẽ thấy là cô này cổ rất là dịu dàng và cổ có thể là một cái người rất là take care gia đình đó. Chị nghĩ là biết đâu là những cái điều đó nó cũng là điểm sáng của người phụ nữ đó. Vậy là em phải coi lại cái nết của em rồi. Vì sao mà em chưa được lấy chồng? Em chưa Thật được lấy ra chồng vì em kén thôi. thật ra thì em cũng nghe nhiều người nói vũ khí của người phụ nữ á, đó là sự dịu dàng và sự thấu hiểu, thông cảm. Chị thì dành rất là nhiều thời gian cho các bạn trẻ ưu tú. Thì nếu như có một lời chia sẻ nhắn nhủ đến các bạn gái bình thường cũng như là các bạn gái chưa có điều kiện may mắn lắm, thì chị sẽ gửi tặng những điều gì? Chị nghĩ là tất cả chúng ta sinh ra trên đời này đều đã là một cái may mắn của tạo hóa rồi. Cha mẹ cũng đã tạo cho mình cái hình hài, và mình đẹp hay là mình không đẹp là do cách mình nghĩ thôi. Tất cả mọi số phận đều có một cái giá của nó hết. Mình là một cái người bình thường, mình lớn lên mình cũng sẽ cảm thấy hạnh phúc với cuộc sống bình thường của mình. Những người giống như Minh Tú đi, Minh Tú cũng là một cái người rất là nổi tiếng, nhưng cũng có lúc ôm gối khóc một mình cũng đâu ai biết, đúng không? Và cũng có lúc, chắc chắn cũng có lúc Tú nghĩ rằng là thôi giá như mình chỉ là một người bình thường thôi. Đó, thì ai cũng sẽ có những cái số phận và có những cái tâm tư trăn trở của mình. Thì quan điểm của chị Dung là trên đời này không có một cô gái nào là bình thường cả. Mỗi cô gái đều là những cái bông hoa rất là đặc biệt. Quan trọng là mình biết phát huy mình hay không, và mình chọn lựa cái cách đi của mình thôi. Thì chị mong ước là tất cả các bạn đều có thể phát hiện ra những cái điểm đặc biệt của mình, để mình có thể làm cho con người của mình trở nên đặc biệt hơn và hấp dẫn hơn, nhiều năng lượng hơn, thì cuộc sống của chúng ta sẽ hạnh phúc hơn. Các bạn thân mến, từ những cái câu chuyện, những chia sẻ của doanh nhân thạc sĩ Phạm Kim Dung và những cái nỗi tâm tư của Minh Tú, thì hy vọng rằng là những thông điệp được truyền tải trong tập này sẽ giúp cho các bạn, những bạn mà gần bước sang tuổi 30 hoặc xa hơn là những cô gái trẻ ngoài kia, hãy định hướng bản thân của mình, biết cách chăm sóc mình hơn, yêu thương bản thân của mình hơn, biết mình là ai nè, tin vào bản thân của mình, dám tự tin khẳng định vị thế cũng như là cá tính của bản thân của mình. Và một điều nữa là các bạn phải cố gắng sống hạnh phúc, lựa chọn những cái điều mà mình
dám nghĩ, dám làm, nhưng phải chấp nhận được cái rủi ro đó và tìm được một cái người đàn ông phù hợp hoặc là một nửa kia phù hợp với bản thân của mình. Cảm ơn chị Dung rất là nhiều đã dành thời gian đến đây để tham gia cái podcast này cùng với em. Ngày hôm nay á, không chỉ là các bạn được chữa lành mà bản thân của em vừa được chữa lành mà vừa được khai sáng ra những cái góc nhìn đa chiều hơn. Có những cái ý tưởng để em có thể tiếp tục cái con đường mà em mong muốn, cũng như là tìm ra cái câu hỏi cho bản thân của mình, cái câu trả lời cho cái câu hỏi của mình là mình sẽ phải giải quyết nó như thế nào. Nhân ngày 8 tháng 3 thì em cũng chúc cho chị Dung sẽ có thật là nhiều sức khỏe, luôn trẻ đẹp, luôn thành công trong cuộc sống. Và một điều nữa là chúc cho chị sẽ tiếp tục cái sứ mệnh của mình là mang cái sắc đẹp của người phụ nữ Việt Nam đi ra đến thế giới và lan tỏa nó rộng. Cảm ơn Minh Tú đã mời chị đến đây và có một cái buổi trò chuyện như thế này để hiểu thêm hơn về Minh Tú, hiểu thêm hơn về những cái tâm tư, những cái trăn trở của em, cũng như là cái tâm tư rất là nhân văn của em khi muốn có những cái buổi như thế này để truyền cảm hứng cho các bạn trẻ trong cái việc định hướng cái sự nghiệp và công việc của mình. Chị cũng chúc cho Tú thật là nhiều sức khỏe, thật nhiều năng lượng, và chị cũng mong muốn là chúng ta sẽ có một buổi nói chuyện nữa về cái việc đi học đại học của Tú. Dạ, chắc chắn. Và chúc cho Tú mau lấy chồng, mau có ngôi nhà và những đứa trẻ. Chị nghĩ là điều đó nó sẽ rất là hạnh phúc. Các bạn gái nào từ 18 đến 25 tuổi đang có ý định muốn trở thành Hoa hậu, chúng ta hãy đến ngay công ty Sang Vàng Entertainment. Hiện tại trong năm 2023 có đến 3 cuộc thi và các bạn có thể thỏa sức tìm kiếm cái cuộc thi nào phù hợp với cái khả năng của mình và đăng ký tham gia ngay để biến ước mơ của mình thành sự thật nha. Cảm ơn tất cả các bạn rất là nhiều đã dành thời gian để đồng hành cùng với Minh Tú và chị Dung trong cái podcast lần này. Chúc cho các bạn có một ngày thật là vui, ấm áp, hạnh phúc và phải luôn luôn tỏa sáng và sống một cuộc sống thật là ý nghĩa nhé. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại.